Ngành giáo dục nước ta đang có sự xáo trộn nghiêm trọng về ngành nghề trước làn sóng cách mạng công nghiệp 4.0, đặc biệt là AI và các lĩnh vực tự động hóa như robot. Khá nhiều người hỏi tôi về tương lai nghề nghiệp của họ và cả con em họ. Đừng chọn nghề chỉ vì đam mê nhất thời, hãy chọn phần giao giữa cái mình thích và cái thị trường cần. Trong tiếng Anh có một thuật ngữ là sweet spot, mô tả điểm cân bằng hoàn hảo, nơi các yếu tố kết hợp lại để mang lại hiệu quả, năng suất hoặc trải nghiệm tốt nhất với nỗ lực tối thiểu. Trong tương lai, những nghề mới xuất hiện thực chất là tổng hợp của những nghề tưởng như biến mất, nhưng nó đang tiến hóa để trở thành một công việc của một nghề lớn hơn, được hình thành bởi sự giao thoa giữa nhiều ngành nghề khác nhau. Ví dụ fintech, edutech, tech sale. Thực tế là có hàng trăm loại bằng cấp sẽ biến mất, cùng với đó là hàng ngàn kỹ năng cũng sẽ biến mất. Trong đó có công việc lập trình và công việc kế toán. Có nhiều lập trình viên lương không dưới 2.000 đô đều phản ứng dữ dội trước thông tin AI đã có thể viết toàn bộ phần mềm, giúp ngắn thời gian xây phần mềm từ 6 tháng xuống chỉ còn 1 tháng. Họ phản ứng cũng đúng thôi, vì họ không muốn nồi cơm bị ảnh hưởng. Thực tế thì những nghề đơn lẻ sẽ biến mất một phần hoặc là toàn phần, hoặc chuyển hóa thành một nghề mới phù hợp với nhu cầu thị trường trong thời đại AI. Và chúng ta sẽ đi vào lần lượt từng loại bằng cấp đã được dán nhãn là rủi ro cao. Tương lai nào cho bằng cấp quản trị kinh doanh? Dân Việt Nam chúng ta hám sinh ngoại, cùng cái mác MBA phải có bằng được. Các trường đại học nước ngoài đã đánh hơi thấy nhu cầu kiếm tiền tại quốc gia này, nên đua nhau lập các cơ sở liên kết. Ở các quốc gia vừa rẻ lại vừa gần gia đình, thì các sinh viên Việt Nam sẽ chọn cách học lấy bằng MBA tại chỗ, hoặc là sang những quốc gia láng giềng, ví dụ như Thái Lan hoặc Singapore. Các quốc gia xa hơn thì mời gọi nhập học với đa dạng options như là học liên kết, học từ xa. Hậu quả là nhiều gia đình bán nhà bán đất để có 2 đến 3 tỷ cho con học bằng được tấm bằng vừa oai vừa sang này. Cho dù bạn có tin hay không tin, phần lớn các cử nhân MBA ra trường đều làm công việc hành chính, lễ tân. Các ông chủ không đánh giá cao bằng cấp này. Bằng MBA chỉ nên học như một chứng chỉ bổ sung và đặt mục tiêu học lấy kiến thức hỗ trợ công việc, chứ không phải là tài sản quan trọng của bạn để thuyết phục các nhà tuyển dụng đâu. Bằng ngoại ngữ của cậu có giá trị thế nào so với cái kính AI dịch thuật của tôi? Dạ sếp, mặc dù bằng cấp không còn giá trị nhưng thành tích của em tốt nhất lớp ạ. Thời đại này không phải ai giỏi hơn ai, mà là ai cần ai. Cậu hiểu ý tôi chứ? Tương lai nào cho bằng cấp ngoại ngữ? Thế hệ Gen Z và đặc biệt là thế hệ Alpha gần đây gần như 90% đều sở hữu bằng IELTS. Vậy thì cơ hội của bạn ở đâu? Công việc phiên dịch cũng dần biến mất do xuất hiện của kênh AI thông minh dịch theo thời gian thực. Các công việc lồng tiếng cũng biến mất vì YouTube đã ra mắt công cụ dịch nội dung ra hàng trăm thứ tiếng và thực hiện lồng tiếng tại chỗ. Theo quan sát của tôi trong hơn 10 năm qua, thì phần lớn các bạn sở hữu bằng IELTS khi ra trường vẫn chưa đạt được chuẩn trong công việc. Đó cũng là lý do chương trình thi tiếng Anh gần đây đều phải cập nhật lại độ khó cao hơn. Nếu bạn chỉ tốt nghiệp chuyên ngành ngoại ngữ thì tương lai của bạn khá ảm đạm. Người ta không thuê bạn chỉ dịch đâu. Họ kỳ vọng bạn có thể hiểu sâu về tiếng Anh thương mại hoặc là tiếng Anh chuyên ngành kỹ thuật. Thậm chí công dân thời kỳ AI sẽ phải biết ít nhất 2 ngoại ngữ, và tiếng Trung, tiếng Hàn, tiếng Nhật, tiếng Đức nằm trong các lựa chọn thứ hai đó. Vậy cơ hội nào cho các bạn khi phải cạnh tranh với các ứng cử viên khác cũng có bằng ngoại ngữ chuẩn quốc tế như bạn? Theo tôi, bạn cần vượt lên với kiến thức rộng và đa ngành. Thực tế thì bạn không thể biết được số lượng lớn các từ chuyên ngành. Bạn chỉ cần nắm được các keywords và các thuật ngữ dạng cụm từ dài. Nếu quan điểm của tôi về các ngành nghề này có làm bạn thất vọng hay bực bội, các bạn hãy xem đó là quan điểm cá nhân của tôi, không đại diện cho số đông. Tôi chỉ là người kể chuyện dựa trên thực tế trong hành trình của tôi. Trước khi xem tiếp video, các bạn hãy ấn nhẹ nút like để cho tôi thấy các bạn đã ủng hộ. Cảm ơn các bạn, và chúng ta hãy tiếp tục với nội dung còn lại của video. Tương lai nào cho bằng cấp kế toán? Câu hỏi là ngành kế toán có biến mất không? Câu trả lời của tôi là No. nhưng ngành kế toán sẽ thay đổi hoàn toàn về bản chất, và số lượng thất nghiệp trong ngành này ngày càng gia tăng. Máy móc và AI đã làm thay công việc của con người trong khâu xử lý dữ liệu. Nếu bạn nhận được bằng tốt nghiệp chỉ ghi chung chung là kế toán tài chính, tôi lo ngại khả năng xin việc của bạn là rất thấp. Còn nếu bạn tốt nghiệp kế toán mà chưa bao giờ thử vận hành một module về kế toán, cho dù là ngành hẹp như là kế toán quản trị, kế toán hoạt động, thì rủi ro thất nghiệp là rất cao. Bạn là người tụt hậu nghiêm trọng trong thời đại số. AI đọc được hợp đồng, tự động cập nhật phụ lục, âm thầm đối soát thông tin, phát hiện sai lệch trong phút mốt. Bằng cấp kế toán của cậu bị luộc rồi, hết cứu. Cậu còn kỹ năng nào khác không?
Your job is cooked. Không đâu sếp, em là chuyên gia định phí cấp cao, tuân thủ pháp lý AI không thay được ạ. Em có thể xử lý các ca phức tạp, tranh chấp, ngoại lệ. Em sở hữu các kỹ năng ra quyết định ở vùng xám ạ. Tấm bằng đại học kế toán hiện nay cần đi kèm với các chứng chỉ chuyên môn quốc tế như là ACCA, CPA, CMA, CIA và quan trọng nhất là kỹ năng số Digital Literacy. Kế toán viên trong tương lai sẽ chuyển dịch từ người ghi chép sang người phân tích và tư vấn chiến lược. Theo tôi, bạn nên chuyên sâu vào lĩnh vực tài chính để có kiến thức phổ quát. Khi ra trường, bạn có thể học sâu vào các ngành dọc như là kế toán thuế, kế toán công nghệ, kế toán ngân hàng, kiểm toán nội bộ và quản trị rủi ro. Tại sao chọn lộ trình như vậy? Tôi cho rằng nghiệp vụ kế toán thay đổi liên tục mỗi năm và luôn bị ảnh hưởng bởi tiến bộ công nghệ. Lợi thế của việc trì hoãn chọn ngạch sâu là giảm được rủi ro chọn sai một nghề mà không còn được thị trường cần nữa. Tương lai nào cho các bằng cấp về thông tin và truyền thông? Tôi không rõ ở Việt Nam có bao nhiêu bằng cấp liên quan đến truyền thông và có những tên gọi nào. Nhưng trong ngôn ngữ Anh Mỹ chỉ có một bằng cấp lớn nhất và bao trùm, đó là Communications. Ngày nay, những công việc truyền thông cơ bản sẽ bị thay thế. Thay vì mất 2 giờ để viết một bản tin vắn, 3 giờ để thiết kế một ảnh minh họa cơ bản, hoặc 1 ngày để lọc dữ liệu khách hàng, AI có thể thực hiện các việc này trong vài phút. Ngược lại, những người làm kiến trúc sư truyền thông, tức là người đưa ra ý tưởng chiến lược và kiểm soát chất lượng AI đấy, sẽ trở nên đắt giá hơn bao giờ hết các bạn ạ. Và để không bị đào thải, nhân sự ngành truyền thông tại Việt Nam cần chuyển đổi theo hướng sau. Hãy di chuyển từ vai trò người tạo ra thông tin sang vai trò người điều phối thông tin. Bạn không còn là người trực tiếp làm tất cả mọi thứ. Bạn sẽ là người ra lệnh. Bạn quản lý các trợ lý AI, tức là AI agent về nội dung, thiết kế, phân tích, vân vân. Và mục tiêu cuối cùng là tạo ra sản phẩm. Theo tôi, các bạn trẻ có thể chọn học ngành marketing làm bước khởi động cho hành trình 4 năm đại học của mình. Sau đó các bạn có thể rẽ hướng sang truyền thông hoặc tiếp tục đi sâu vào marketing với các ngành nghề mới như là nghiên cứu thị trường, thương mại điện tử xuyên biên giới, hoặc một cái tên tiếng Anh mà tôi không biết dịch thế nào là Market Intelligence. Rồi là một cái xu hướng bán hàng high ticket sale, tức là bán hàng có cảm xúc dành cho phân khúc những khách hàng có tiền. Thậm chí với nền tảng marketing, bạn có nhiều cơ hội lớn để bước chân vào chính trường. Theo quan sát của tôi thì những người làm truyền thông đang bị hút vào những dự án xử lý khủng hoảng truyền thông ở các tập đoàn lớn. Chúng ta hay gọi là drama ấy. Tuy nhiên không phải ai cũng có cơ hội này. Nếu bạn xuất phát từ bằng cử nhân truyền thông thì cơ hội để mở rộng ngách là khó hơn rất nhiều so với ngành học thời điểm là marketing. Cũng giống như toán là khoa học cơ bản của mọi ngành khoa học tự nhiên thì marketing là ngành học cơ bản của mọi khoa học kinh tế và xã hội. Mấu chốt không phải là học cái gì nhiều tiền hơn, mà là học cái gì để mình có giá trị. Lời khuyên của tôi là các bạn nên trang bị các kỹ năng mới trong thời đại AI, bao gồm trí tuệ EQ này, kỹ năng metacognition, còn gọi là siêu nhận thức, các kỹ năng tư duy nghịch thì giải quyết vấn đề truyền thông phức tạp. Tôi có 3 năm kinh nghiệm làm việc trong lĩnh vực marketing số và tôi tin rằng kỹ năng phân tích dữ liệu của mình sẽ phù hợp với vị trí này. Tương lai nào cho bằng cấp lập trình viên máy tính, bao gồm cả lập trình viên quốc tế, một cái tên nghe khá hot trong hơn 20 năm qua. Thực ra ngành nghề IT không biến mất, nhưng nhiều ngách chuyên sâu như là nghề coding sẽ biến mất. Mặc dù tên công việc coding vẫn còn tồn tại, nhưng bản chất công việc đã thay đổi. Ví dụ trước đây bạn cần hàng vạn dòng code và mất cả tuần chỉ để kết nối với tài khoản Facebook, thì nay bạn chỉ cần vài dòng code. Và với kiến thức prompt chuyên sâu là có thể hô biến nhiều nền tảng mạng xã hội như là Facebook, Zalo để nhúng vào trong hệ sinh thái của doanh nghiệp. Cũng giống như nhiều ngành nghề khác đang bị nuốt chửng bởi quái vật AI, thì nghề coding cũng đã kịp tiến hóa với nhiều kỹ năng ngách đặc thù. Ngày nay chẳng ai ngồi học một ngôn ngữ lập trình cả, cũng chẳng chạy đua học hàng tá ngôn ngữ lập trình. Công việc của họ sẽ là ngồi trong phòng kiểm soát chất lượng AI, giám sát kết quả do AI tạo ra, lắp ghép các hệ thống con tạo ra các hệ thống lớn hơn giống như trò chơi Lego vậy. Theo quan sát của tôi thì các vai trò như là programmer, software developer không còn xuất hiện nhiều trên các trang tuyển dụng. Thay vào đó là các vai trò mới như là SA, software architect, tức là kiến trúc sư hệ thống phần mềm, IT auditor, tức là kiểm toán IT, hoặc là những kỹ năng mới như là DevOps, AIOps. Đây là những ngành nghề tổ hợp của nhiều kỹ năng IT trước đây. Và nhớ rằng những vai trò như quản lý dự án IT hay CTO sẽ dần biến mất hoặc chỉ tồn tại ở những dự án lớn, tập đoàn lớn. Tương lai nào cho bằng cử nhân toán học? Trong thời kỳ những năm 90 đến năm 2010,
Các ngành nghề du nhập ở nước ta còn ít nên bằng cứ nhân toán còn có giá trị. Nhà nhà học toán, đâu đâu cũng thấy tổ chức kỳ thi Olympic toán. Hệ quả là giáo viên toán thừa đến nỗi phải chuyển sang học thêm tin học, tự động hóa cùng nhiều ngành nghề khác. Cho đến nay, lượng sinh viên ngành toán vẫn còn khá đông. Rất nhiều sinh viên trong đó do không đủ điểm vào các ngành khác nên bị dồn vào học ngành toán. Hệ quả là ra trường rất nhiều sinh viên ngành toán không tìm được việc làm. Tâm lý cố tốt nghiệp lấy cái bằng, bất chấp đó là nghề gì, khiến cho các phụ huynh lâm cảnh bần hàn do phải dồn toàn bộ tài chính cho con mà con vẫn thất nghiệp. Và xã hội đã lãng phí rất lớn về nguồn lực, trong khi hàng triệu sinh viên không tìm được đầu ra trong 4 năm đại học đã lãng phí. Hãy chọn ngành toán ứng dụng hoặc toán tin ứng dụng, và hãy chắc chắn rằng ngành của bạn phải có các môn có tính ứng dụng cao cho xã hội như là xác suất thống kê, quản trị rủi ro, quy hoạch tuyến tính. Nếu các bạn đang học ngành này mà không thấy hứng thú hoặc cảm thấy tương lai ảm đạm, hãy cân nhắc học một ngành khác. Ngày càng có nhiều trung tâm hướng nghiệp với thời gian đào tạo ngắn hơn, cho phép bạn làm lại từ đầu. Bạn có thể học văn bằng 2. Để đấy như một số nghề đang thiếu lao động trầm trọng hiện nay, trong khi thu nhập rất cao, như trong bức hình tôi chụp được trong một lần công tác gần đây. Nếu nói Việt Nam chúng ta là quốc gia ưu tiên khoa học cơ bản thì không đúng, cũng không sai. Toán đóng vai trò quan trọng trong mọi lĩnh vực của đời sống, trong đó có AI và các nền tảng mạng xã hội hiện nay. Tuy nhiên, đất nước chúng ta thu nhập chưa phải cao. Chúng ta cần phải ưu tiên mục tiêu ngắn hạn, giải quyết nghèo đói hơn là các mục tiêu xa vời. Các bạn cũng có thể định hướng những ngách hẹp hơn và có giá trị cao cho xã hội. Ví dụ như là toán tài chính nếu bạn có đam mê với tài chính. Đây là cách tôi phát triển kỹ năng mà không phụ thuộc một nghề cụ thể. Phát triển tư duy bậc cao, kết hợp giữa công nghệ và lĩnh vực chuyên môn, khả năng thích ứng và tư duy học tập suốt đời. Tập trung vào năng lực đặc thù con người. Kết luận, tóm lại thế này, AI đã xóa sổ hàng triệu công việc, không còn là lời đồn nữa. Chỉ những ngành nghề nào cần sự sáng tạo lớn và kỹ năng độc bản mới có lợi thế hơn AI. Nhìn chung, con người trong tương lai sẽ là đa kỹ năng, đa sắc thái. Mặc dù phải sở hữu nhiều kỹ năng nhưng không có nghĩa là kiêm nhiệm. Nghề nghiệp cũng vậy, tan rồi lại nhập, nhập rồi lại tan là lẽ thường tình. Chỉ trong vài năm nữa thôi, tất cả các cử nhân đại học đều phải có kỹ năng quan trọng này. Digital Literacy. Và khung trong tương lai gần, con người sẽ bớt phụ thuộc vào không gian số mà chúng ta hay gọi là digital. Con người sẽ phải ra đường nhiều hơn với các kỹ năng thực tế, gọi là analog skill. Trong đó có ông thợ sửa ống nước đang cùng robot thực hiện nhiệm vụ tại hiện trường. Tôi không có ý nói bạn phải bỏ bằng đại học danh giá để trở thành thợ nghề. Tôi chỉ nhấn mạnh về sự giao thoa giữa nhiều ngành nghề là xu thế tất yếu. Hôm nay bạn có thể khắc phục một lỗi phần mềm cho phòng tín dụng ngân hàng. Ngày mai bạn xuất hiện ở công viên cách đó 10 km để khắc phục một lỗi phần mềm liên quan sự cố vỡ đường ống. Và cho dù bạn có làm thợ điện hay thợ sửa ống nước, bạn phải sở hữu thêm kỹ năng business. Điều này không phải là để kinh doanh, mà là nâng tầm trí thức công dân để mọi công dân để hiểu cách dòng tiền vận hành, các nguyên tắc đàm phán như thế nào để cùng hợp tác hiệu quả. Nếu bạn không nâng cấp các kỹ năng bổ trợ này, bạn đang lãng phí cuộc đời cho những thất bại chỉ vì thiếu hiểu biết. Tuyệt vời, có năng lượng thì mới có ngân lượng. Tương tự như vậy, bạn cũng phải hiểu về luật cơ bản. Trong thời đại AI, bạn hoàn toàn có thể rút ngắn thời gian học luật từ 4 năm xuống còn 6 tháng. Nhớ là chỉ nắm bắt các nguyên tắc cơ bản để đủ dùng cho sự nghiệp của bạn thôi. Nếu bạn chỉ tập trung sâu vào một ngách chuyên gia, specialist, bạn sẽ mắc kẹt trong ngách đó và gặp rủi ro lớn về layoff khi qua tuổi 30. Nếu bạn học quá rộng và trở thành chuyên gia phổ quát, generalist, bạn có khả năng linh hoạt và xoay chuyển nhanh, nhưng cũng rủi ro nếu ngách quá rộng. Hãy xây dựng sự nghiệp ở vùng xám, là vùng giao thoa giữa specialist và generalist. Và bằng cấp của bạn không còn là một lĩnh vực đơn lẻ nữa. Nó được đóng gói thành một dịch vụ mà bạn là ông chủ. Nhờ sự phát triển mạnh mẽ của các trợ lý AI, bất cứ ai cũng có thể là chủ doanh nghiệp với chỉ một thành viên. Người ta không hỏi bạn có bằng cấp gì, mà họ chỉ quan tâm bạn có những dịch vụ gì. Nên nhớ, Tổng thống Donald Trump không tốt nghiệp ngành chính trị. Sự nghiệp của ông là tổng hợp của nhiều ngành nghề khác nhau. Chính sự tích lũy này đã giúp ông lên đỉnh cao và được xem là kẻ ngoại đạo vĩ đại nhất trong lịch sử chính trị Mỹ. Hoặc Peter Hegseth, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, tốt nghiệp ngành chính trị, nhưng sự nghiệp của ông lại gắn liền với MC và bình luận viên của đài Fox News trước khi lên đỉnh cao quyền lực trong sự nghiệp của ông. Cảm ơn bạn đã xem video, đừng quên nhấn chuông để theo dõi kênh, đồng thời like và chia sẻ để kênh phát triển. Tôi sẽ tiếp tục ra các video về bài học kinh nghiệm thực tế và các dự đoán xu hướng tương lai. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.